Xin chào, cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Như đã hứa với các bạn tuần trước, Phương đã có một cái video clip riêng hướng dẫn các bạn cách tạo hình bánh bao sao cho đẹp. Phương đã có rất là nhiều công thức bánh bao khác nhau, nhưng hôm nay mình sẽ làm một cái công thức sử dụng thêm cái phần bột cái gọi là sponge. Bột cái sẽ chia ra làm 3 đến 4 loại tên khác nhau tùy theo hàm lượng nước trong bột. Thì sponge là một cái dạng bột cái sử dụng hàm lượng nước trung bình sẽ tầm 60 đến 65%. Lợi ích của việc sử dụng thêm bột cái sẽ giúp cho bánh có độ xốp mềm, ngon và bánh không có bị mau khô. Bước làm bột cái này các bạn nên chuẩn bị trước qua đêm. Ở đây mình sẽ dùng sữa, các bạn có thể sử dụng nước, nhưng mà mình không nên dùng whipping cream, những cái chất lỏng mà có hàm lượng chất béo cao. Thì mình sẽ dùng là 108 gram chất lỏng. Cho vào đây là 2 gram men khô instant yeast. Nhiệt độ chất lỏng ở đây là Phương sử dụng nhiệt độ sữa nhiệt độ phòng. Các bạn có thể dùng sữa lạnh chứ mình không có cần phải hâm cho nó nóng nha. Mình chỉ lắc đều, sau đó Phương cho vào đây nữa là một cái phần bột khô 180 gram. Đối với các bạn ở bên Đức thì các bạn phải kiếm bột mì tên là Instant Meal hoặc là Wiener Kreisler. Đây là bột mì đa dụng có hàm lượng protein 10%, nhưng mà làm các dòng bánh bông lan và bánh bao là thích hợp nhất, tại vì người Đức thì họ không có bột mì số 8 như là ở Việt Nam. Các bạn nào mà mua được bột mì của người Hàn Quốc, các bạn chọn cái loại plain flour thì nó là Trung-Yok Milkaru tiếng Hàn Quốc. Còn các bạn ở Việt Nam có thể sử dụng Baker Choice số 11, Hoa Ngọc Lan hoặc là Maisan, bột táo đỏ hoặc là Uniflour. Ở bên Đức thì bột mì đa dụng số 405 là các bạn làm bánh bao sẽ không có được xốp mà nó sẽ có độ dai rất là nhiều. Mình không khuyến khích các bạn dùng cái loại bột này. Ở cái nơi bạn ở thì tùy nơi nó sẽ có những cái hiệu khác nhau, tuy nhiên các bạn kiếm cái dạng mà instant meal nha. Phương sẽ dùng ở đây là 180 gram để mình làm cái phần bột cái. Mình chỉ trộn đều để cho cái bột hút đủ nước và không còn thấy bột khô. Mình không có nhồi cho mịn. Mục đích của mình là giảm thiểu cái khả năng bột tạo gluten. Gluten là những cái chất gọi là kết dính để cho bột có độ dai. Trong làm bánh bao thì mình không muốn bánh bao của mình dai mà nó phải xốp. Cục bột cái này sẽ có trọng lượng chính xác là 290 gram. Mình sẽ cho vào một cái hộp đậy kín. Các bạn có thể dùng những con dao mình cắt thành những cái cục nhỏ như vậy để mình tránh tạo cho những cái khối bột này có một cái sự liên kết gluten quá chặt chẽ. Hoặc là các bạn có thể rạch một cái chữ thập ở trên cái cục bột để cho bột nở tốt hơn. Nếu các bạn thích, chứ thực ra cũng không có ảnh hưởng gì. Cục bột này mình phải để nhiệt độ phòng 20 đến 22 độ C trong vòng ít nhất 5 tiếng đến 8 tiếng. Còn nếu không các bạn để nhiệt độ phòng tầm 1 tiếng thì các bạn cho vào tủ lạnh 12 đến 18 tiếng. Ở đây quan trọng là các bạn không để cái cục bột này ở trong một cái môi trường quá nóng. 28-30 độ là không nên. Mình phải kìm hãm cái sự hoạt động của men để cho rất là nhiều axit lactic được tiết ra, giúp cho bánh nở xốp. Nếu từ đầu các bạn không có cắt thì sau đó các bạn phải cắt bột ra thành những cục nhỏ như vậy để cho bột hòa quyện đều với tất cả các nguyên liệu còn lại của công thức. Tiếp theo là 110 đến 120 gram đường, 180 gram sữa. Sữa này mình dùng nhiệt độ phòng, hoặc là các bạn lấy từ tủ lạnh thì mình sẽ quay nóng tầm 15 giây. Nguyên liệu quan trọng tiếp theo để tạo độ xốp cho bánh là giấm. Mình sẽ dùng giấm nho balsamic màu trắng. Nó sẽ có một cái nồng độ chua là 5%. Các bạn tuyệt đối không dùng cái loại giấm Zurich. Ở Đức các bạn dùng loại này là đây là giấm cô đặc, có nồng độ chua là 25% lận nha. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng giấm táo, giấm chuối tự nuôi, hoặc là mình cũng có sử dụng chanh. Phần giấm này Phương cho vào sữa khuấy đều thì mình sẽ thấy sữa nó có một cái hiện tượng hơi sệt sệt đặc lại chút xíu. Ngoài cái độ axit lactic của cái bột chua thì mình bổ sung thêm axit acetic của giấm. Chanh thì cũng có axit nhưng mà nó là axit citric thì cũng tự như vậy. Các bạn ở bên Đức có thể kiếm mua buttermilk. Buttermilk là một dạng bơ sữa. Thì cái này cũng giúp cho bánh có một cái độ xốp rất là ngon. Nhưng mà các bạn lưu ý là nên chỉ dùng 50-50, tức là 50 sữa và 50 buttermilk.
tiếng Đức gọi là Buttermilch. Nếu các bạn sử dụng hoàn toàn á, thì cái bánh rất là xốp và khi tạo hình tuy là ngon nhưng mà bánh sẽ không có giữ được nét lắm. Cho vào bột chín thì mình cần có một lượng men khô instant yeast nữa là 4 gram. Phương làm bánh luôn có một cái muỗng nhỏ để cân những cái phân lượng mà nó lắt nhắt như vậy nè, chứ mình không có nhắm chừng bằng cái teaspoon muỗng cà phê. Lưng bột khô mình cho vào cái phần bột chính sẽ là tổng cộng 360 gram. Trong đây Phương sử dụng là 300 gram bột mì và 60 gram bột bắp. Bột mì thì mình cũng sử dụng cái loại bột mì đa dụng instant meal như là hồi nãy mình đã dùng trong phần bột cái. Bột bắp thì người Bắc thì gọi là bột ngô. Mình cần có nữa là bột nổi baking powder, tiếng Đức gọi là Backpulver, 5 gram. Bột nổi không những có tính chất tạo thêm độ nở mà nó là một chất kiềm để nó trung hòa lại cái vị axit chua của giấm. Trộn đều bột nở, bột bắp và bột mì với nhau, mình sẽ cho tiếp vào cái phần thố nhồi bột. Muối là nguyên liệu không bắt buộc trong bánh bao, nhưng mà các bạn có thể cho để thêm cái vị đậm đà thì mình sẽ dùng 2 gram. Chất béo cho vào bánh bao thì thường sẽ sử dụng là 10% của lượng bột khô. Phương sẽ dùng tầm 27 gram. Mình sẽ dùng các loại như là mỡ trù, tiếng Anh gọi là shortening, hoặc là ở đây mình có mỡ heo. Ở Đức các bạn kiếm mua cái loại này gọi là Schweineschmalz. Phương đã có giới thiệu rất là nhiều lần trong các video clip lần trước. Thì các bạn có thể sử dụng dầu ăn cũng được, nhưng mà dầu ăn thì sẽ chứa tầm 82% lượng chất béo, ngoài ra là 18% là chất lỏng, cho nên là nếu mà dùng dầu ăn thì các bạn phải bớt lại chút xíu lượng nước nha. Thứ mình không nên dùng là bơ sẽ làm cho bánh có màu ngà vàng. Vậy là Phương đã cho tất cả các nguyên liệu đầy đủ và mình mở máy nhồi tốc độ thấp nhất trong vòng 2 phút. Sau đó Phương sẽ tăng lên tốc độ 4/10. Đối với cái dòng bột instant meal thì nó sẽ rất là nhão. Instant meal có khả năng hút nước rất là chậm, cho nên là khoảng 2 phút đầu các bạn sẽ thấy là nó hơi nhão. Đừng có lật đật cho thêm bột khô nha, các bạn phải đợi cho mình tầm 3 đến 4 phút thì nó sẽ quyện lại thành khối. Sau 4 phút nhồi các bạn thấy nè, khi mà mình kéo cái trục lên á, thì cảm giác bột rất là nhão. Thực ra đây là hiện tượng bột xốp thôi. Bột cần thời gian để có khả năng ngậm nước, các bạn đừng có lật đật cho bột khô. Thời gian tối đa nhồi máy Phương chỉ để là tầm 8 đến 10 phút, sau đó mình sẽ cho bột ra bàn và nhồi bằng tay. Nhồi bánh bao quan trọng là mình không có tạo những cái gluten quá dai và quá chặt. Thì khi cán bột và tạo hình thì các bạn sẽ thấy bột nó rất là dễ bị co lại. Phủ thêm một ít bột khô làm bột áo và mình sẽ nhồi từ bên ngoài vào bên trong trọng tâm của cục bột. Mình không có động tác miết bột dày ra và gấp lại giống như là các bạn nhồi bánh mì. Đây là cái mình không nên làm. Mình chỉ nhồi từ mé ngoài vào trong như vậy đến khi nào mà cục bột có cái trạng thái mịn tương đối là được, cũng không có cần phải quá mịn các bạn. Mình thấy có những cái chỗ nó còn hơi rách thì nó hơi sần sùi vẫn không sao. Ngược lại với làm bánh mì, mình không có nhồi bột mịn đến khả năng bột kéo màng mỏng, vì đến lúc đó thì gluten đã quá dai, thành phẩm bánh bao sẽ bị chai giống như là bánh mì hấp. Cho khối bột này nghỉ 30 phút, mình không phải là ủ bột, mình chỉ để trên bàn như vậy và mình không có cần phải tạo thêm độ ẩm hay gì hết. Chủ yếu là cho cục bột thư giãn và mình mới có thể chia bột thành những cái phần bằng nhau và nó rất là mịn luôn. Thì cục bột này sẽ chia được tầm 12 cái bánh to hoặc là 14 cái bánh nhỏ. Nhiều bạn hay đặt câu hỏi là tỷ lệ nhân bột như thế nào. Phương thường làm tỷ lệ bột nhân sẽ là 1 và 1.5, tức là nhân 50 thì bột sẽ là 75. Mỗi cục bột nhỏ này mình sẽ túm lại và mình vê cho tròn và căng mặt bột chỉ tầm 4 đến 5 vòng. Các bạn lưu ý, chỗ này mình không có vê quá lâu khiến cho cục bột quá dai. Sau khi vê bột thì mình sẽ còn có công đoạn cho cục bột nghỉ 15 phút. Phương có chừa một cái cục bột nhỏ để lát nữa Phương sẽ giải thích cho các bạn vì sao. Phương sẽ tạo một cái độ ẩm trong cái lò nướng của mình để mình có chỗ để mình ủ bột.
Hiện tại trong lò của Phương là 23 độ C, Phương sẽ cho vào đây là 200g nước sôi. Thao tác cán bột cũng rất là quan trọng, mình tránh cán cục bột tới lui nhiều lần khiến cho cục bột bị dai. Cán 2 lần tới lui, sau đó là chủ yếu là những cái vành xung quanh miếng bột sẽ mỏng hơn để mình xếp ly bánh không có bị quá dày. Mình dùng bột khô để làm bột áo, tuy nhiên mình cũng không có lạm dụng quá nhiều bột khô. Khi mà cán các bạn thấy cục bột nó không có nằm yên mà nó chạy tới chạy lui, tức là bột khô bạn sử dụng quá nhiều. Và cái phần lớp trong của miếng bột cũng không nên quá khô, thì khi xếp ly bánh sẽ bị bung, tại vì những cái xếp ly này không có một cái độ kết dính vì bột khô được sử dụng quá mức cần thiết. Cách tạo hình bánh bao đẹp thì Phương đã có video clip từ tuần trước, các bạn có thể kiếm tham khảo. Phương đã thử nghiệm công thức này rất là nhiều lần. Thật ra là những lần trước Phương làm lượng chất lỏng nó nhiều hơn, bánh xốp hơn và mềm hơn nữa. Tuy nhiên là nếu mà bánh quá xốp thì khi hấp bánh sẽ hoàn toàn bị mất nét, mặc dù là mình hấp không có lửa quá lớn. Nhiệt độ chuẩn để ủ bánh bao sau cái công đoạn tạo hình sẽ là tầm 30 đến 35 độ C. Thời gian là sẽ tầm 45 phút. Khác với bánh mì là mình sẽ không có cho bánh bao ủ lạnh, vì vô tình mình sẽ tạo thêm thời gian cho gluten có trong bột, tạo nên một cái độ kết nối chặt chẽ khiến cho bánh bị dai. Cho nên là mình không có tạo hình trước, ủ qua đêm và ngày mai mình hấp. Nó không có áp dụng được đối với bánh bao nha. Nếu mà ủ trong sửng thì nước chỉ cần ấm ấm, giống như là các bạn pha nước cho baby tắm là được. Canh độ nở chuẩn của bánh bao thực ra cũng hơi khó, cái này cần kinh nghiệm. Một số chia sẻ là các bạn cho một cục bột nhỏ vào trong một cái ly nhỏ, ở đây là sẽ tầm 15g, và mình sẽ đợi cho cục bột này nó nở. Thì các bạn không nên đợi cho cục bột nở gấp đôi, cần cục bột này tăng 50-60% thể tích ban đầu là được, thì mình có thể đi hấp bánh. Thời gian hấp sẽ phụ thuộc vào cái bánh của bạn to hay nhỏ, nhưng mà trung bình với cái kích cỡ này thì Phương sẽ hấp 15 phút. Nhà của Phương có cái lò hấp, còn nếu mà hấp bằng sửng thì mình chỉ hấp ở lửa vừa, và các bạn xếp bánh làm sao cho không bị quá khít, khiến cho hơi nước không có được thoát lên trên thì nó sẽ đọng ở bên đáy. Đó là lý do vì sao mà bánh của bạn bị ướt đáy. Và mình không có cho cái phần nước hấp quá nhiều, chỉ tầm là 1/3 nồi là được. Cái việc các bạn cho giấm vào nước thì cũng tùy thích thôi. Thực ra là cái cho giấm vào nước là mình giảm cái độ kiềm của nước, giúp cho bánh trắng hơn. Cái này thì thực ra Phương thấy không có quan trọng. Nếu mà bột của bạn trắng và xử lý đúng thì nó sẽ trắng. Còn nếu mà các bạn làm sai, mặc dù vậy mà mình cho giấm thì nó cũng sẽ không trắng nổi đâu. Nước hấp sau khi cho sôi ùn ụt thì mình sẽ cho sửng bánh lên và hạ xuống số 7. Đối với nhà của Phương là có 9 số. Khi hấp mình phải có đậy lót một cái khăn để cho hơi nước không bị nhiễu xuống bánh. Ở bên Phương thì cách đây không lâu, một thời gian dài, tất cả mọi người đều rất là thích dùng cái hiệu bột mì hoa sen đỏ của Thái Lan. Nó rất là trắng và xốp. Tuy nhiên rằng cái bột đó, càng ăn thì nó có cái mùi bột tẩy rất là khó chịu. Cho nên là mình đã tìm tòi ra công thức này, và mình vẫn sẽ sử dụng bột mì của Đức để cho an toàn và mình ăn cũng an tâm hơn. Mình sẽ ghi rõ cái phần công thức ở trong khung mô tả. Mình sẽ để đường link cho các bạn vào thăm trang web nhà Phương. Đây là chiếc bánh Phương làm nó tròn ủng luôn, vì đây là bánh nhân xa xíu. Đối với các bạn sống ở Việt Nam mà kiếm mua được bột số 8, đây là bánh bông lan á, các bạn có thể kết hợp 50 bột số 8 và 50% là bột số 11 để tăng thêm cái độ xốp cho bánh. Công thức bột này các bạn có thể làm bánh bao chiên. Mình sẽ vê thành một cái trụ, một cái sợi dài. Mỗi cục bột bánh bao chiên chỉ nên tầm 25 đến 30 gram, nhỏ nhỏ thôi. Mình cũng làm các trình tự là có ủ và hấp. Sau đó mình chêm chiên, thì mình sẽ chiên trên lửa 170 độ C. Khi hai mặt vàng đều thì mình vớt ra. Tụi nhóc nhà Phương thì rất là thích ăn bột bánh bao chiên chấm với lại sữa đặc. Hoặc là ở Việt Nam mình thì ăn với heo quay, gà quay.
Bánh dùng men thì sẽ có một cái nhược điểm là mình hấp lâu bánh sẽ bị vàng và bị chai. Cho nên là thường những cái bánh kinh doanh ở ngoài các bạn ăn ở Việt Nam á, thì người ta sẽ sử dụng một cái phương pháp khác, tức là mình sẽ sử dụng bột chua và bột khai. Thì mình sẽ có công thức chia sẻ sau. Trên màn hình các bạn đang xem là một cái chia sẻ thêm Phương thử nghiệm với bột mì đa dùng 405 của Đức. Thì bột này sẽ cho bánh rất là dai. Cùng một công thức nhưng mà cái bột này rất là khô. Cho nên các bạn nhất định phải kiếm bột Instant Meal hoặc là Wiener Crisler nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu có thử nghiệm xin các bạn cho Phương feedback, phản hồi nha. Phương cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong video clip tuần sau.